Thực ra là hôm qua khi mà gặp với các thí sinh thì mình cũng đã hỏi các bạn rồi, nhưng mà hôm nay sau khi mà nghe các bạn trình bày thì mình chưa thỏa mãn lắm, nên là mình cũng muốn chia sẻ và muốn các bạn trao đổi thêm, là bởi vì là các bạn là sinh viên công nghệ thông tin mà mình thì cũng đã từng là sinh viên công nghệ thông tin, nên là khi mà mình xem cái nãy giờ mình nghe các thầy cô cũng như các anh chị chia sẻ thì mình thấy vấn đề có một vấn đề mấu chốt mà nói chung là các bạn chưa làm rõ ràng là cái đối tượng, vì các bạn khẳng định là đối tượng chính của các bạn là nông dân, nhưng mà như là mọi người đã chia sẻ rồi rất là nhiều những cái đặc tính của cái đối tượng này để mà thu hút được thì là như thế nào, bởi vì như anh đây thì có lẽ là xếp vào là đối tượng là anh nhận là nông dân, nhưng mà có lẽ theo mình thì gọi anh là nông dân trí thức, còn cái đại bộ phận nông dân để mà người ta online thì thực sự là một vấn đề mà mình vẫn quan tâm, bởi vì bản thân mình cũng là làm công nghệ thông tin, và một vấn đề nữa đấy là mình quan tâm đến các bạn làm công nghệ thông tin thì ok, các bạn làm kỹ thuật thì mình không hỏi, nhưng mà mình quan tâm đến cái vấn đề phát triển cộng đồng của cái trang web đấy, và cái điểm nhấn trong cái trang web của bạn là gì, bởi vì là bạn làm trang web với một cấu trúc như thế, mình nhìn thì mình nghĩ là với bất cứ những ai làm công nghệ thông tin nhìn một cấu trúc như thế, ví dụ người ta hoàn toàn có thể phát triển cũng không khó khăn gì của cái cấu trúc tương tự, hoặc là làm CMS, thì mình nhìn cái cấu trúc đấy mình cũng không thấy có điểm nhấn hay là cái đặc điểm gì đặc biệt cho website. Vậy nếu như mà các bạn làm xong mình cũng làm một trang web tương tự như các bạn thì nói chung là mình cảm thấy cái cấu trúc của nó rất là khá là bài bản so với dạng các cái website. Có thể nó là nông nghiệp, bạn có thể ứng dụng một cái cấu trúc tương tự thế cho một cái lĩnh vực khác, bạn chỉ thay đổi một chút thôi, bởi vì là hoàn toàn nó là mang tính kỹ thuật công nghệ mà mình chưa thấy nhiều những cái điểm nhấn trên website hay là cái hoạt động phát triển cộng đồng. Dạ, em xin trả lời câu hỏi này. Vâng, thứ nhất là bọn em xin nói lại là cái đối tượng chủ yếu bọn em hướng vào ở mạng xã hội nông nghiệp đấy là các đối tượng nông dân đã có một cái quy mô vừa trở lên, và em thấy là ở trên thì đã có nhiều cái website cung cấp những cái thông tin về nông nghiệp, bên cạnh đó cũng cung cấp khá nhiều tài liệu nông nghiệp ở trên đó, và em thấy những cái site này thì lượng truy cập thành viên cũng không phải là nhỏ. Vấn đề là những trang này thì em còn thấy thiếu một vài cái vấn đề chẳng như là thứ nhất là độ tương tác giữa các nông dân, họ muốn tìm hiểu thêm về nhau, về sản phẩm của nhau, muốn trao đổi về kinh nghiệm, thì một số site đấy thì vẫn còn chưa đáp ứng được nhu cầu đấy. Thêm nữa là khả năng thông tin còn thấp, tức là cái vốn tài liệu còn khá là hạn chế, thì chủ chốt cái chức năng chủ chốt của site của bọn em để mà hướng tới là kích thích người nông dân có thể truy cập vào, đấy là những cái kinh nghiệm rồi thì tài liệu, không chỉ bao gồm là những tài liệu trên giấy, trên file bình thường, mà là có thể là cả hình ảnh, rồi cả những cái đoạn video nữa. Và như thế thì và những cái này thì bọn em lấy ở đâu, thì bọn em sẽ cố gắng tìm kiếm từ các site ở trong nước, các site ở nước ngoài, và đặc biệt là với cả nhà bọn em đã từng làm nông nghiệp và đã có quen biết với một số các nhà khoa học về nông nghiệp, thì sẽ tìm kiếm những cái vấn đề đấy từ các nhà khoa học. Và khi đã có được thông tin cần thiết rồi thì em nghĩ và em tin tưởng rằng là người nông dân sẽ lúc đó sẽ truy cập trang web thường xuyên, và lúc đó sẽ phổ biến cái site của em với những người khác. Thế và đấy là cái chức năng tìm kiếm dễ dàng, và cũng hy vọng là cái chức năng tìm kiếm đấy là em nghĩ là nó sẽ không giống như Google chỉ đơn thuần là đánh một từ khóa vào rồi ra ở dưới, mà bọn em sẽ sử dụng một hệ thống trả lời tự động. Và với kiến thức công nghệ thông tin của bọn em hiện tại thì bọn em có khả năng để làm được một cái chương trình trả lời tự động trên cái cơ sở hiện có, trên cơ sở dữ liệu của bọn em có. Tức là bạn có thể giới hạn được không gian tìm kiếm luôn, mà thôi. Lúc này khi tôi nghe tôi thắc mắc ở chỗ là nếu mà này cũng là tìm kiếm Google, là tìm kiếm thì thôi chúng tôi thường hay thói quen tôi dùng Google tốt hơn. Thế bạn có giới hạn được không gian tìm kiếm của nó không? Vâng, thứ nhất là em giới hạn không gian tìm kiếm của nó là chỉ trong nông nghiệp có những vấn đề liên quan. Thứ hai là nó trả lời tự động, tức là nó sẽ là một cái máy trả lời giống như con người luôn. Chẳng như là vấn đề là ví dụ như là hôm nay một người đấy lên đây đặt câu hỏi là mua chùm quế Hà Nội thì mua ở đâu, thì bọn em sẽ cho một cái câu trả lời rõ ràng ra của nhà anh Nguyễn Văn A hay là anh Nguyễn Văn Vân, chỉ ở đâu ở trong Hà Nội. Tức là quản trị website thì quyết định được cái việc là kết quả tìm kiếm nó đi đâu về đâu, đúng không? Chứ nó không phải là kết quả tự do như Google. Vâng, đúng rồi.
Chúng ta là công nghệ và rất cao, theo như tôi nghĩ. Cảm ơn bạn rất là nhiều những chia sẻ vừa rồi, và thời gian dành cho nhóm cũng đã hết. Tôi nghĩ là tôi có 3 ý kiến xung quanh cái vấn đề các bạn, và tôi rất là yêu thích những cái lĩnh vực này. Thứ nhất đó là không gian tìm kiếm là điều các bạn nên quan tâm, tại vì thật ra trong Google nếu người ta biết một số kỹ năng tìm kiếm thì người ta cũng thể tự giới hạn được cái không gian tìm kiếm đấy. Yếu tố thứ hai đó là bạn nói đến một số diễn đàn website thành viên rất là nhiều. Tôi nghĩ là những sinh viên học về nông nghiệp và công nghệ sinh học, hoặc là những người nông dân mà yêu khoa học như là ở đây, thì họ hoàn toàn thể thành viên rất tích cực của những cái trang đấy. Và cái thứ ba, tôi thấy là cái tính chất kinh tế trong website này chưa rõ theo như tính chất của cuộc thi mà như tôi hiểu, thì tôi rất mong muốn là nếu tương lai cái web này thực sự ra đời thì bạn có thể phối hợp về việc như là đăng ký học trực tuyến này, hoặc là kết hợp với nhà khoa học như thế này. Chúng ta có thể mời bác Long Hùng giảng vài bài, quay video lại đưa lên chẳng hạn. Tôi nghĩ đó là những điều mà các bạn nên nghiên cứu thêm, và chúc các bạn sẽ thành công trong tương lai. Xin một tràng vỗ tay cho đề án vừa rồi.